Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh lọt nè. Rất là dai ngon luôn. Chỉ dùng 2 loại bột quen thuộc thôi à. Ăn cùng với nước đường, nước cốt dừa và mình cho thêm một ít đá lạnh nữa. Lạnh lạnh nè, mình ăn nó mát và nó thơm cái mùi lá dứa. Rất là dễ ăn và dễ làm nữa, thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món tráng miệng ngon này nha. Ở đây thì mình chuẩn bị lá dứa nè. Lá dứa thì các bạn dùng khoảng 1 nắm tay thôi, và chọn cái lá dứa già thì nó có được cái màu đậm đẹp. 100g bột năng hay là bột mì tinh, 120g bột gạo, thì mình dùng cái loại hạt nha. Các bạn không có loại hạt thì dùng loại mịn cũng được. 100g đường thốt nốt. Phần lá dứa này thì mình đã cắt nó ra nhỏ nhỏ nè, cho vô cõi để xay. Ở đây thì mình xay hơi nhiều á, mình xay tới 1 lít nước lận. Xay xong rồi thì các bạn sẽ lọc lấy cái phần nước cốt lá dứa, mình bỏ cái phần xác này đi nha. Thì mình lọc lấy lại đi, rồi chút nữa mình sẽ lường lại cái lượng nước lá dứa cho thích hợp. Còn phần còn lại thì cho vào ngăn mát tủ lạnh, mình sẽ dùng được khoảng 1 tuần lễ. Rồi bây giờ mình sẽ pha bột. Mình cho hết 2 loại bột vô trong cái thau nè, và mình cho đường vào đây 1 muỗng canh, chút xíu muối nữa. Rồi các bạn sẽ lường vào đây 700ml nước lá dứa. Mình sẽ lường cho đủ luôn nha, 700ml. Khuấy cho phần bột của mình nó tan kỹ. Thì bột nó tan xong rồi các bạn sẽ để yên nửa tiếng cho bột nó nở ra, để cho bánh nó ngon hơn. Rồi mình sẽ dùng nước cốt dừa nha. Ở đây là nước cốt dừa ép nguyên chất luôn á. Mình sẽ cho vào đây nước sôi để cho nước cốt này nó chín, thì mình ăn sống á, nó không có bị đau bụng nè. Khuấy đều lên. Các bạn có thể dắt lấy cái phần nước cốt đặc á, rồi mình hòa tan với nước sôi. Nấu đường luôn. Trong khi mà chờ bột nó nghỉ á, thì mình đi làm những cái bước này. Dằn vào chút xíu muối cho đường nó đậm đà. 2-3 cọng lá dứa cắt nhỏ ra. Rồi mình cho nước vô. Nước sôi hay là nước nguội gì cũng được nha. Mình sẽ nấu cho phần đường thốt nốt này nó tan ra. Các bạn phải để chừng 2 phút nữa, sau khi nó tan ra là được à. Rồi mình tắt bếp. Quay trở lại thau bột thì mình để được nửa tiếng đồng hồ á. Bây giờ thì mình cho hết cái phần bột vô trong cái nồi. Các bạn chọn cái nồi mà nó hơi dày một chút để bột nó không có bị cháy. Cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Hòa tan cái phần dầu ăn vào bột. Bắt lên bếp thì khuấy trùng này các bạn sẽ để lửa nhỏ, và mình khuấy liên tục vậy nè. Mình khuấy vậy để cho nó đừng có bị bám ở dưới đáy nồi á. Khuấy đều tay á, thì bột của mình nó không có bị óc trâu và bột nó mịn á. Bây giờ thì mình thấy bắt đầu nó có hiện tượng hơi sệt sệt ở dưới đáy nồi đó. Các bạn vẫn tiếp tục mình khuấy đều tay. Khuấy một hồi á, thì bây giờ bột nó đặc vậy nè. Và lúc này nếu mà các bạn khuấy không kịp á, thì mình tắt bếp nha. Và mình sẽ nhanh tay, mình đảo đều để cho bột của mình nó mịn ra. Càng nhanh tay á, thì bột nó mịn, nó không có bị óc trâu. Khuấy được một lúc á, các bạn thấy bột nó chảy ra vậy nè. Và bây giờ thì nó có cái hiện tượng là trong hơn. Thì cái phần bột mà nó trong hoàn toàn á, thì bánh nó mới chín. Mình sẽ để lửa thiệt là nhỏ luôn. Và các bạn khuấy đều nha, cho nó đừng có bị cháy khét ở dưới đáy nồi á. Và bột nó trong hơn thì các bạn có thể mình đậy nắp nha. Đậy nắp khoảng 1 phút vậy đó. Sau 1 phút á, thì mình mở nắp ra, rồi cái mình đảo tiếp. Làm vậy á, thì cái hơi nó có nhiều á, thì cái bột này nó chín. Bây giờ nó chảy ra nè. Các bạn thử bột nha. Nếu mà mình thấy cái phần bột của mình nó chảy xuống á, nó lõn ra là bột nó chín. Và nó trong khe lại vậy nè. Hoặc là mình lấy miếng bột mình ăn thử. Thấy bột nó tan ở trong miệng á, là nó chín. Còn nếu mà nó còn dạng hơi bột bột á, thì mình sẽ đậy nắp lại thêm chút nữa nha, cho bánh nó chín kỹ. Xong rồi mình chuẩn bị một cái túi vắt kem á, cho vô.
hoặc là cái bọc ni lông cũng được nữa. Mình cho cái phần bột này vô, bột mà các bạn khuấy trên bếp vậy nè thì ra cái sợi bánh lọt đó, nó dai ngon tự nhiên. Chuẩn bị cái thau nước đá lạnh nè, mình sẽ cắt lấy một cái phần nhọn thôi. Các bạn thích cái sợi lọt mà nó nhỏ thì mình cắt ra cái đầu nhọn nó nhỏ. Cắt xong á, cái mình cho cái sợi nó lọt vô trong nước đá để cho nó đặc lại. Thích cái sợi nó dài hơn á, thì các bạn bóp mạnh tay cho nó xuống dài. Còn mình thích nó ngắn ngắn á, thì mình bóp chút cái mình ngưng nó lại. Thì cái sợi lọt nó sẽ tự động đứt ra khi mà nó tiếp xúc với nước đá. Cái sợi lọt này là nó dai ngon tự nhiên luôn mà không cần đến hàng the hoặc là nước vôi gì hết. Đây mình làm xong hết rồi nè. Mình làm những cái sợi này nó hơi to á. Nếu mà các bạn làm sợi nhỏ thì nó ra nhiều lắm. Có cái sợi này rất là dài luôn nè. Đây nó có cái độ dai. Nó không có bị quá bở nha. Nó dai và nó có cái độ mềm mềm. Mình sẽ múc vô trong ly. Đây là công thức mà mình thấy chuẩn nhất luôn. Ra sợi lọt nó dai ngon nè. Và phải khuấy bột ở trên bếp á, thì trong lúc khuấy á, sẽ tạo được cái độ dai tự nhiên cho bột. Còn nếu mà các bạn khuấy sơ á, rồi mình cho vô trong nước mình luộc cũng được nữa. Cho nước đường lên. Nước đường thốt nốt rất là thơm luôn. Mình sẽ cho thêm nước cốt dừa nữa. Nước cốt dừa thì mình đã cho nó chín sẵn rồi á, cho nên là các bạn để đến chiều cũng không có sợ bị hôi. Và mình ăn nó cũng bảo đảm hơn. Chè bánh lọt thì không thể thiếu chính là nước cốt dừa và nước đường. Thì ngoài nước đường thốt nốt các bạn cũng có thể làm đường khác. Rồi mình cho thêm một ít nước đá lạnh lên nữa. 1 ly chè bánh lọt, đường thốt nốt với nước cốt dừa, mát lạnh nè, hòa cùng với cái mùi thơm ngon của lá dứa nữa. Rất là đậm đà. Thì mời các bạn cùng thưởng thức một ly chè bánh lọt này nha. Ngọt nè, thơm nè, bột thì dai dai mềm mềm, uống rất là mát luôn. Có thêm đá lạnh thì các bạn uống nó mới ngon nha, còn không có đá lạnh thì nó không có được lạnh á. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè bánh lọt này. Chỉ với 2 loại bột quen thuộc mà chúng ta đã có một cái chén chè vừa mát vừa ngon. Và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ kênh của mình, like và chia sẻ những video của mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.